Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với Voted Game. Trong video này, chúng ta sẽ tìm hiểu về một tựa game là phần tiếp theo của Bendy and the Machine, từng ra mắt vào năm 2017. Và sau 5 năm chờ đợi, fan của trò chơi này đã có thể trải nghiệm phần mới có tên là Bendy and the Dark Revival. Và nếu bạn là một người không biết gì về Bendy thì mình đã từng làm một video phân tích về nó, và mình khuyên bạn nên xem qua, vì video này sẽ giúp bạn hiểu rõ hơn những gì mình sắp sửa nói. Mô tả một chút thì Bendy and the Dark Revival là một trò chơi kinh dị sinh tồn, xoay quanh câu chuyện về xưởng phim hoạt hình Joe Real Studio, một xưởng phim của Mỹ thành lập vào năm 1929 bởi Joe Real và Henry Stein, cha đẻ của những nhân vật hoạt hình nổi tiếng như Bendy the Demon, Boris the Wolf, Alex Angel và The Butcher Gang. Tưởng chừng sự thành công sẽ duy trì mãi mãi, nhưng sau 30 năm hoạt động, xưởng phim Joe Real Studio đã tuyên bố đóng cửa do phá sản. Trong trò chơi, ta sẽ luôn điều khiển một nhân vật vô tình rơi vào một thế giới kỳ quái được tạo bởi mực, và trong quá trình tìm mọi cách để sinh tồn, ta sẽ đồng thời làm sáng tỏ những bí ẩn đang xảy ra tại đây. Trong phần trước, ta sẽ có nhân vật chính là Henry Stein lang thang trong thế giới mực thông qua lời mời của Joe Real, giám đốc xưởng phim hoạt hình Joe Real Studio. Và trong phần chơi mới này, ta sẽ điều khiển nhân vật chính tên là Auri, một họa sĩ trẻ đồng thời là nhân viên của xưởng phim arcade. Và trước khi đến với phần phân tích, mình sẽ tóm tắt lại những diễn biến đã xảy ra trong Bendy and the Dark Revival. Câu chuyện mở đầu với Auri, một họa sĩ của xưởng phim arcade đang làm việc ca đêm tại văn phòng. Nhận thấy mình sẽ phải thức khuya để làm việc, Auri quyết định sẽ xuống tầng dưới để pha một cốc cà phê. Thang máy của Auri bị chặn lại bởi Wilson, một lao công của xưởng phim, và ông ta cũng muốn xuống tầng dưới. Thang máy của họ đang di chuyển thì đột nhiên bị dừng lại. Wilson nói rằng đây chỉ là trục trặc kỹ thuật thường thấy. Ông ta dẫn Auri đến phòng trưng bày, bên trong có một cỗ máy mực, và yêu cầu cô phải tìm lại những món đồ cụ thể. Sau khi tìm lại những món đồ, Wilson đã dụ Auri khởi động cỗ máy mực. Ông ta nói rằng họ sẽ đến một thế giới khác, và tại đó, để biết được toàn bộ mọi thứ, Auri phải đi tìm ông ta. Nói xong, Wilson kéo Auri chìm vào dòng mực, và đây cũng là lúc cuộc phiêu lưu bắt đầu. Khi tỉnh lại, Auri nhìn thấy cơ thể của cô thay đổi, và mọi thứ xung quanh đều được bao bọc bởi mực. Auri cố gắng tìm cách thoát khỏi nơi này. Trong quá trình tìm đường, Auri đã chạm mặt với những nhân vật hoạt hình nhưng lại có hình dáng vô cùng đáng sợ. Auri sau đó gặp được một cô gái có vẻ thân thiện. Cô ta tên là Alex Angel, và như đã biết ở phần trước thì đây chính là Allison. Allison chào mừng Auri và giải thích cho cô cách sinh tồn trong thế giới mực. Allison nói rằng để đến được nơi an toàn, Auri phải di chuyển lên tầng cao hơn. Không chỉ vậy, cô ta còn cảnh báo rằng bằng mọi cách phải tránh khỏi Indemon, một quái vật hùng mạnh và vô cùng hung bạo ở thế giới này. Trong quá trình di chuyển lên tầng trên, Auri nhận ra trong thế giới kỳ lạ này cũng có những cư dân, và họ đang truy lùng cô. Auri trang bị cho bản thân một ống sắt để chống lại những sinh vật nguy hiểm. Đồng thời cô cũng tìm thấy Bendy, nhân vật hoạt hình mà cô yêu thích nhất. Auri cố gắng làm quen với Bendy, nhưng một luồng điện từ tay trái của cô đã làm cậu ta hoảng sợ. Auri sau đó nghe thấy một giọng nói đáng sợ phát ra trong tâm trí, và đó là giọng nói của Indemon. Một lúc sau, Auri được nhìn thấy tận mắt Indemon, một quái vật to lớn. Nghe theo lời của Allison, Auri nhanh chóng tìm chỗ trốn mỗi khi Indemon xuất hiện, và từ đó cũng thoát khỏi sự chú ý của nó. Auri nhận ra cánh tay trái biến dạng của cô có khả năng điều khiển sức mạnh của mực và hấp thụ được bất kỳ sinh vật nào được tạo ra từ mực. Đi tiếp một đoạn thì Auri gặp được Porter, một cư dân mực bị mắc kẹt trong một đường ống. Sau khi giải thoát cho anh ta, Porter cảm ơn Auri và truyền cho cô sức mạnh dịch chuyển của mình. Lúc đang trong thang máy để di chuyển lên tầng cao nhất thì Auri nghe thấy một giọng nói cảnh báo khiến thang máy của cô rơi xuống đáy nhà máy. Sau đó, Auri tìm cách liên lạc với Allison để nhờ giúp đỡ. Allison yêu cầu cô ở yên tại chỗ và cô ta sẽ đến giúp. Auri bị phân tâm và đuổi theo Bendy. Việc đó khiến cô gặp được một người đàn ông tự nhận mình là Joe Real, giám đốc của xưởng phim. Joey nói với Auri rằng thế giới mực đang bị ảnh hưởng bởi một thế lực bên ngoài, tạo nên sự xuất hiện của những sinh vật kỳ quái. Joey đề cập là sự xuất hiện của Auri tại thế giới này là có lý do, và để tìm hiểu lý do đó, Auri cần đến tòa nhà của tập đoàn Gen, nơi được canh giữ bởi những sinh vật nguy hiểm. Auri tiếp tục hành trình và đến được một thành phố, đồng thời cũng gặp lại Bendy. Auri làm hòa với Bendy và họ cùng nhau đi đến tòa nhà của tập đoàn Gen. Trong quá trình đó, Auri gặp lại Joey. Ông ta đưa cô vào một ký ức của xưởng phim. Tại đó, Joey cho Auri xem một bộ phim kể về chính ông ta. Câu chuyện kể rằng Joey từng đổ lỗi cho những người đồng nghiệp vì sự thất bại của ông ta, và trong số những đồng nghiệp có Henry Stein, một đối tác đồng thời cũng là bạn của Joey, người mà ông ta nghĩ rằng đã bỏ mặc xưởng phim để hưởng thụ những thú vui ích kỷ.
Với sự giận dữ, Joey đã sử dụng cỗ máy để tạo ra thế giới mực, sở hữu một vòng lặp tra tấn mà trong trò chơi được gọi là The Cycle, nơi ông ta có thể trả thù Henry cho những đau khổ của mình. Nhưng một người phụ nữ tên là Alison Bando đã bước vào cuộc đời của Joey. Alison nhìn thấy sự tốt đẹp từ Joey và khiến ông ta nhìn thế giới một cách tốt đẹp hơn. Từ lúc đó, Joey đã dựa theo tính cách của Alison để tạo ra một nhân vật trong thế giới mực và cho người đó đồng hành với Henry. Joey sau đó quyết định tạo ra một điều đặc biệt, đó là một gia đình mà ông ta luôn muốn. Và thế là Joey đã tạo cho bản thân một người con gái, và đó cũng chính là Audrey. Sau khi nghe được điều đó, Audrey tức giận và nghĩ rằng tất cả chỉ là bị đặt. Cô rời khỏi ký ức và tiến đến tòa nhà của tập đoàn Chen. Tại đó, cô gặp lại Enderman, nhưng do sức mạnh phát ra từ những tòa tháp tín hiệu, nó đã bị suy yếu. Và lúc này Audrey nhận ra Enderman chính là Bendy. Sau đó, Audrey cũng được gặp The Keeper, những sinh vật tự nhận là đem đến trật tự và luật lệ cho thế giới mực. Audrey đề nghị với chúng để được gặp Winston, nhưng các Keeper đã xác định cô là một đối tượng nguy hiểm và thế là chúng săn lùng cô. Audrey lẻn vào tòa nhà Chen và đến được một khu vực gọi là The Pit, một nhà tù nơi cô tìm thấy Henry Stein. Ông ta lúc này dường như đã quên gần hết quá khứ. Henry nói với Audrey rằng để thoát khỏi thế giới mực, cô cần phải tìm cách phá vỡ The Cycle. Để làm điều đó, Audrey cần tìm một cuốn phim có nhãn là The End và cho Enderman xem nó. Audrey rời khỏi nhà tù nhưng sau đó bị bắt lại bởi một Keeper. Khi tỉnh lại, Audrey nhìn thấy cô đang trên tàu điện ngầm với Winston. Winston nói rằng ông ta muốn đem lại trật tự mới cho thế giới mực. Đồng thời, ông ta cũng đang tìm cách giải cứu cha của mình. Và chính vì thế, Winston cần sự giúp đỡ của Audrey. Ông ta sau đó đưa cô đến dinh thự và tiết lộ rằng đã có kế hoạch tiêu diệt Enderman. Và Audrey cần phải tin tưởng kế hoạch này. Sau đó, trong lúc đang uống nước trong phòng thì Audrey bị tấn công bởi một phụ nữ. Cô ta cũng là nhân vật Alice Angel, nhưng với một nửa khuôn mặt bị biến dạng. Alice muốn cướp lấy khuôn mặt của Audrey để có thể trở nên xinh đẹp. Alice muốn Audrey tham gia một trò chơi, đổi lại nếu thắng cô sẽ được tự do. Audrey tham gia trò chơi của Alice và chiến thắng trong một nốt nhạc. Nhưng sau đó, Alice lại cầm súng và tìm cách săn lùng Audrey. Sau nỗ lực tìm cách tấn công, Alice đã bị Alison tấn công từ phía sau. Alison thắc mắc về lý do tại sao Audrey lại xuất hiện tại dinh thự của Winston. Audrey giải thích rằng Winston đang có kế hoạch tiêu diệt Enderman. Nghe thấy điều đó, Alison quyết định cô và người bạn đồng hành Tom sẽ giải cứu những người bạn. Và nếu Audrey với Winston đối đầu với Enderman, thì Alison sẽ đến tìm cách hỗ trợ họ. Audrey quay lại chỗ của Winston. Ông ta mô tả về kế hoạch tiêu diệt Enderman, rằng con quái vật này chỉ có thể bị tiêu diệt bởi một sinh vật khác có sức mạnh vượt trội hơn nó. Winston đã vẽ ra một bức tranh về một nhân vật hoạt hình thủy thủ được tô màu và nói rằng nhân vật này sẽ đánh bại Enderman. Audrey lo lắng rằng với sức mạnh to lớn như vậy thì làm sao họ có thể kiểm soát nó, do trước đây chính sự chủ quan của Joey đã tạo ra Enderman. Winston giải thích rằng lý do Joey thất bại là do ông ta không sử dụng đúng linh hồn. Và với linh hồn của Audrey, cô sẽ có sức mạnh để kiểm soát nhân vật mới và chống lại Enderman. Nói đến đây, Audrey nhận ra Winston muốn hiến tế cô và kế hoạch giúp cô thoát khỏi thế giới mực chỉ là nói dối. Winston nói rằng ông ta là con trai của Nathan Ark, giám đốc xưởng phim Arcade. Winston đã sống cả đời với cái bóng của cha mình và ông ta muốn thống trị thế giới mực nhằm thể hiện bản thân không phải là một kẻ thất bại. Trong lúc bị Winston kéo vào máy trích xuất linh hồn, Audrey đã chống cự và đẩy ông ta vào cỗ máy. Winston đã chết ngay sau đó, nhưng điều đó cũng khiến cho thành phần cuối cùng tạo nên nhân vật mới đã đầy đủ. Audrey đi xuống tầng hầm để kiểm tra, nhưng điều cô nhìn thấy là nhân vật này không hề giống với bản vẽ của Winston trước đó, mà nó là một quái vật khổng lồ sở hữu linh hồn của Winston. Audrey tìm cách chống lại con quái vật và làm suy yếu nó, nhưng sau đó cô cũng bị kẹp mất hai chân. Trong lúc nguy hiểm, Enderman xuất hiện, lao đến tấn công con quái vật và kéo nó trở lại dòng mực. Enderman sau đó quay lại và nói chuyện với Audrey rằng cô đã mất đi hai chân và lúc này cô cũng giống như nó, đều là những quái vật. Nhưng Enderman có thể giúp Audrey mạnh mẽ hơn, và thế là cô cùng với Enderman kết hợp với nhau. Joel cũng xuất hiện ngay sau đó. Ông ta khuyên Audrey phải chống lại sự kiểm soát từ Enderman. Con quái vật cảm thấy sự ảnh hưởng trong lời nói của Joey nên đã bóp chết ông ta. Audrey lúc này giành lại quyền kiểm soát cơ thể. Enderman kêu gọi những tay sai để chặn đường cô. Với sự giúp đỡ của Alison và những người bạn, Audrey đã có thể đưa cuộn phim The End đến chỗ máy chiếu và khởi động lại thế giới mực. Mọi chuyện kết thúc, Audrey thoát khỏi thế giới mực và trở thành người điều khiển nó. Nhưng sau sự kiện The End, các sinh vật trong thế giới mực đang tìm cách bước ra ngoài. Và với điều đó, một hành trình mới sẽ mở ra. Tình tiết cuối cùng ta thấy Audrey chấp nhận sự thật rằng cô là một sinh vật được tạo ra từ mực
Đồng thời Bendy cũng xuất hiện và đó cũng là kết thúc cho các diễn biến trong Bendy and the Dark Revival. Bây giờ hãy đến với phần phân tích. Như đã thấy thì trong Bendy and the Dark Revival, ta có câu chuyện xoay quanh cô họa sĩ Auri, nhân viên của công ty Argate, và công ty này có liên quan gì đến xưởng phim Joe Real Studio. Thì tại website joerealstudio.com, ta sẽ có thông tin về các sự kiện cụ thể xảy ra với xưởng phim sau năm 1940. Cụ thể là vào tháng 9 năm 1947, một tờ báo đưa tin về việc xưởng phim Joy Real Studio gặp khó khăn tài chính, và vào ngày 29 tháng 7 năm 1948, Joy Real Studio nộp đơn phá sản do sự quản lý yếu kém và các vấn đề thiếu hụt tài chính kéo dài. Và đến năm 1972, một bài báo xuất hiện đưa tin rằng Joy Real Studio đã được mua lại bởi công ty Argate, đứng đầu bởi giám đốc Nathan Ark, một người bạn cũ muốn tiếp tục di sản hoạt hình của Joy Real. Cho đến tháng 6 năm 1973, các sự kiện trong Bendy and the Dark Revival diễn ra, và trong trò chơi ta biết thêm thông tin rằng Auri là con gái của Joey Real, nhưng điều đặc biệt là cô được sinh ra bởi cỗ máy mực. Trong phần trước, ta cũng có những thông tin về Joey Real, ông ta cũng đã tạo ra Enderman thông qua cỗ máy mực. Chính vì thế mà trong phần này, ta thấy nhân vật Auri có thể sử dụng những khả năng đặc biệt giống như Enderman, và trong trò chơi, Auri rơi vào thế giới mực bởi kế hoạch của Winston, người mà ta biết là con trai của Nathan Ark. Winston không muốn sống dưới cái bóng của cha mình, nên anh ta đã tìm hiểu về bí mật của cỗ máy mực. Theo những thông tin được tìm thấy trong trò chơi, thì từ năm 1972, Winston đã bước vào bên trong thế giới mực và nghiên cứu về khả năng tạo ra sinh vật thông qua sức mạnh của dòng mực được gọi là Dark Portal. Winston nhận ra thế giới mực được cai quản bởi Enderman, và nếu có thể tiêu diệt nó, ông ta sẽ trở thành chủ nhân của thế giới này. Winston sau đó tạo ra The Keeper, những sinh vật giống như cai ngục, có nhiệm vụ duy trì trật tự của thế giới mực. Nhưng The Keeper không phải là đối thủ của Enderman, và thế là Winston đã nghiên cứu về tập đoàn Chen, cũng chính là tập đoàn công nghệ đã tạo ra cỗ máy mực cho Real Studio ngày xưa. Winston đã tìm ra công nghệ kiềm hãm sức mạnh của Enderman và giam cầm sức mạnh đó vào thân xác của nhân vật hoạt hình Bendy, và đó cũng chính là Bendy thân thiện mà ta thấy trong trò chơi. Với công nghệ từ tập đoàn Chen, Winston đã tạo ra những tháp tín hiệu để ngăn chặn Enderman tấn công, đồng thời cũng xây dựng một căn cứ riêng. Và từ lúc đó, Winston tuyên bố cho tất cả cư dân mực rằng ông ta chính là người đã giết Enderman. Nhắc đến cư dân mực thì mình sẽ giải thích sơ qua về thế giới mực. Thì như trên mình có nói thế giới mực được tạo ra bởi Joy Real, và thế giới này chính là một vòng lặp báo thù hay còn gọi là The Cycle, mô phỏng lại ký ức và tâm trí của Joy Real. Nói một cách dễ hiểu là trừ Auri và Wilson thì tất cả những thứ trong thế giới mực này đều là sản phẩm trong trí tưởng tượng của Joy Real. Kể cả Henry và Joy Real mà ta thấy trong trò chơi cũng chỉ là sản phẩm của ký ức. Việc thế giới mực có thể tồn tại song song với thế giới thật là do nó hoạt động dưới sự ảnh hưởng từ sức mạnh của Dark Portal. Những sinh vật bước ra từ Dark Portal đôi khi cũng sở hữu tính cách của một người nào đó trong ký ức của Joey. Từ đây ta hiểu rằng toàn bộ diễn biến của Henry trong phần Bendy and the Ink Machine đều chỉ là một phần trong câu chuyện tưởng tượng của Joey, và kể cả việc Joey gửi thư mời Henry đến xưởng phim cũng là một tình tiết của câu chuyện. Và do sinh vật trong thế giới mực đều chỉ là một phần ký ức của Joey, chính vì thế mà họ không hề có khái niệm về thời gian, và trí nhớ của họ cũng mất đi rất nhanh. Có một điều nữa là trong thế giới mực không có khái niệm chết hoàn toàn, mà bất kỳ sinh vật nào bị giết tại thế giới mực đều sẽ được tái sinh thông qua Dark Portal. Trừ khi sinh vật đó bị banned khỏi The Cycle, sinh vật đó sẽ không thể tái sinh mà sẽ trở thành một phần của Dark Portal vĩnh viễn. Và trong thế giới mực, The Cycle chỉ bị phá vỡ khi Enderman trực tiếp nhìn thấy cuộn băng có nhãn là The End, và tất cả những ai làm điều đó sẽ bị gọi là các Circle Breaker. Do việc The Circle bị phá vỡ sẽ là một mối họa với kế hoạch thống trị thế giới mực của Winston, và thế là ông ta đã giam cầm vĩnh viễn Circle Breaker cùng tất cả những thứ có khả năng phá vỡ The Circle vào một nhà tù được gọi là The Pit. Và cuối trò chơi ta biết rằng chính Allison và Tom đã giải cứu cho những tù nhân tại The Pit để cùng hợp sức mở đường cho Auri kích hoạt cuộn băng The End. Có nhiều bạn sẽ thắc mắc tại sao Henry sau khi phá vỡ The Cycle vẫn mắc kẹt trong thế giới mực, còn Auri lại có thể thoát khỏi đó. Thì như ở trên mình có nói rằng Henry mà ta điều khiển trong bản Bendy and the Ink Machine không phải là người thật, mà chỉ là nhân vật trong trí tưởng tượng của Joey. Điều này có nghĩa là Henry mà ta điều khiển cũng chỉ là một phần của thế giới mực. Chính vì thế, khi mà The Cycle bị phá vỡ, mọi thứ quay lại từ đầu, và Henry cũng quay lại điểm khởi đầu trong hành trình của anh ta. Nhưng Auri thì lại khác hoàn toàn. Cô tuy là một sinh vật được tạo ra bởi mực, nhưng không phải trong trí tưởng tượng của Joey, mà là một sản phẩm từ công nghệ. Khi Auri được sinh ra, nơi cô đặt chân lần đầu tiên là thế giới thật, chứ không phải là thế giới mực.
Chính vì thế mà khi The Cycle sụp đổ, Auri mới có thể quay lại thế giới thật. Bây giờ hãy phân tích về đoạn cuối trò chơi. Khi Auri thoát khỏi The Cycle, ta sẽ thấy có sự xuất hiện của Bendy ở thế giới thật. Điều này cho ta hiểu rằng Auri lúc này đã trở thành chủ nhân kiểm soát sức mạnh của Dark Portal, và cô cảnh báo rằng những sinh vật từ The Circle đang tìm cách bước ra thế giới thật. Trong đoạn After Credit, ta sẽ thấy một xe tải của tập đoàn Chen đem các đồ vật được cho là thiết bị để vận hành cỗ máy mực, và khả năng cao trong phần tiếp theo của trò chơi, ta sẽ có thể đồng hành với Bendy để tìm hiểu những bí ẩn đằng sau nguồn gốc sức mạnh thật sự của Dark Portal bên trong trụ sở của tập đoàn Chen. Cảm nhận cá nhân của mình về Bendy and the Dark Revival thì đây đúng là phần chơi mà mình mong đợi đối với đội ngũ làm game. Phần đồ họa và lối chơi được thay đổi mang đậm tính sinh tồn hơn. Phần giải đố dễ hiểu và việc thu thập những lỗi nâng cấp cũng khiến ta hiểu rằng hành trình của Auri không chỉ là để thoát khỏi The Cycle mà còn là quá trình dần trở nên mạnh mẽ hơn. Trong Bendy and the Machine, ta thường nhìn thấy câu châm ngôn của Joey Real rằng chỉ cần một cây viết chì và một giấc mơ, ta sẽ có thể tạo ra mọi thứ. Sự sáng tạo chỉ bị giới hạn bởi giấc mơ của chúng ta, và trong Bendy and the Dark Revival, ta sẽ nhận ra rằng chỉ với một cây bút chì và giấc mơ thì chưa đủ, mà còn phải có cả trái tim. Vì tuy rằng với cây bút và giấc mơ, ta sẽ có thể tạo ra mọi thứ, nhưng trái tim mới là điều quyết định cốt lõi của thứ mà ta tạo ra. Vì với trái tim yêu thương, ta sẽ có thể tạo ra một giấc mơ đẹp, hoặc thậm chí là một thiên thần. Nhưng nếu mang trong mình một trái tim đau khổ và thù hận, ta sẽ chỉ tạo ra được những sinh vật bước ra từ ác mộng. Và đó là giả thuyết của phân tích game về các bí ẩn và cốt truyện của tựa game Bendy and the Dark Revival. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment bên dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nhé.